bộ phim truyền hình mới của Đàm Tùng Vận sẽ lại được phát sóng trên CCTV8 và lần này là vào khung giờ vàng. Cô ấy thực sự may mắn với những vai diễn trên truyền hình. Trong vòng 3 năm, Đàm Tùng Vận đã đóng vai nữ chính trong 8 bộ phim truyền hình, tất cả đều được phát sóng trên truyền hình vệ tinh, từ Sally Out đến Me Mountain and Sea, cả hai bộ phim đều được phát sóng liên tiếp vào khung giờ vàng của CCTV8. Cô đã trở thành nữ hoàng truyền hình vệ tinh mà các nền tảng chính thống có thể tin tưởng, dựa vào khả năng diễn xuất vững chắc và việc lựa chọn phim phù hợp hơn là sự nổi tiếng. Bộ phim truyền hình mới của Đàm Tùng Vận sắp được phát sóng trên CCTV8. Cô ấy đã giữ gìn vóc dáng đỉnh cao như thế nào? Tên tuổi của Đàm Tùng Vận xuất hiện thường xuyên trên màn ảnh truyền hình trong 2 năm qua, đặc biệt là mỗi khi cô ấy có phim mới, hầu hết đều được phát sóng trên các kênh truyền hình vệ tinh lớn. Đặc biệt là những lần xuất hiện của anh ấy trong khung giờ vàng trên CCTV. Vẻ ngoài như ngôi sao truyền hình, như vậy thực sự hiếm thấy ở các diễn viên cùng độ tuổi. Nhiều cư dân mạng cho rằng cô ấy không phải là ngôi sao hàng đầu, cũng không sở hữu vẻ ngoài lộng lẫy gây sốt trong làng giải trí mỗi khi xuất hiện. Tuy nhiên, hầu hết các bộ phim truyền hình cô tham gia đều được phát sóng trên truyền hình vệ tinh mà không gặp vấn đề gì. Trên thực tế, 2 tác phẩm mới của cô thậm chí còn được lên lịch phát sóng giờ vàng trên kênh CCTV8. Đây là điều không phải diễn viên nào cũng làm được. Hãy nghĩ mà xem, tỷ lệ người xem và những cuộc thảo luận xung quanh bộ phim Sally Out vừa kết thúc phát sóng trên CCTV8 năm ngoái là vô cùng ấn tượng. Sau đó, vào đầu tháng 3 năm nay, Me Mountain and Sea đã càn quét khung giờ vàng với danh hiệu phim truyền hình về tinh thần khởi nghiệp, với 2 bộ phim truyền hình được phát sóng liên tiếp. Lịch trình này là chưa từng có đối với các nữ diễn viên sinh năm 1990. Nhìn vào dàn diễn viên, Me Mountain and Sea không chỉ xoay quanh Đàm Tùng Vận và Hou Minh Hao mà còn có sự góp mặt của các diễn viên kỳ cựu như Wang Jin Song và Liu Wei. Tóm lại, bộ phim trở thành câu chuyện về người sáng lập một công ty niêm yết, tinh thần khởi nghiệp, sự phát triển tình chị em và nguồn cảm hứng. Tất cả những yếu tố này được sắp xếp rõ ràng và hợp lý. Về cơ bản, đây là cấu trúc tiêu chuẩn của một bộ phim tâm lý, tạo cảm giác dễ chịu, được thiết kế riêng cho khán giả đại chúng. Thực tế, ai cũng biết rằng khung giờ vàng của CCTV8 luôn là một cuộc cạnh tranh khốc liệt và các bộ phim truyền hình được phát sóng ở đó phải vượt qua vô số rào cản. Việc Đàm Tùng Vận có 2 bộ phim mới liên tiếp được phát sóng ở khung giờ này chắc chắn không chỉ là may mắn. Nói thẳng ra, điều mà các đài truyền hình chính thống coi trọng nhất là khả năng gánh vác một bộ phim của diễn viên, tức là danh tiếng, sự ổn định và lượng người xem đều đặn của diễn viên đó. Mặc dù Đàm Tùng Vận không có nhiều chủ đề được bàn tán và gây chú ý trong những năm qua, cô ấy luôn thể hiện diễn xuất chắc chắn trong các bộ phim truyền hình của mình, đạt rating cao và nhận được phản hồi tích cực từ khán giả. Dù đó là Con đường về nhà, Bước đi về phía gió, 10 năm của chúng ta, hay Xin hãy gọi tôi là đạo diễn. Phim của cô ấy hoặc được phát sóng trên CCTV hoặc kênh truyền hình vệ tinh hàng đầu. 8 vai chính trong 3 năm, tất cả đều trên kênh truyền hình vệ tinh, đó là một thành tích đáng nể. Ai cũng sẽ gọi cô ấy là nữ hoàng truyền hình vệ tinh. Nhiều người nói rằng gương mặt trẻ con của Đàm Tùng Vận hạn chế cơ hội diễn xuất của cô, nhưng thực tế lại hoàn toàn ngược lại. Phẩm chất dễ gần này khiến cô ấy rất thuyết phục khi vào vai những nhân vật có sự trưởng thành hoặc những câu chuyện truyền cảm hứng. Cô ấy được khán giả yêu thích, có con mắt tinh tường trong việc lựa chọn kịch bản và rất dễ thích nghi với nhiều vai diễn khác nhau. Đây không phải là những phẩm chất có thể có được chỉ sau một đêm. Bạn thấy đấy, một số diễn viên có rất nhiều người hâm mộ, nhưng khi xét đến các tiêu chí khó như tuyển chọn diễn viên, kỹ năng diễn xuất và kịch bản, họ lại không đạt yêu cầu. Các nền tảng truyền thông chính thống đương nhiên sẽ không dễ dàng mạo hiểm với họ. Mặc dù Đàm Tùng Vận không dựa vào tin đồn hay các chủ đề thịnh hành để thu hút sự chú ý, cô ấy luôn tiến từng bước một, thể hiện xuất sắc từng vai diễn. Khán giả và các nền tảng truyền thông đều tin tưởng vào cô. Tất nhiên, mọi người cũng tò mò, tại sao cô ấy luôn có thể nhận được những vai diễn tốt như vậy. Nguồn tin nội bộ cho biết, một mặt đội ngũ của Đàm Tùng Vận kiểm soát rất chặt chẽ kịch bản và nền tảng phát sóng, không mù quáng chạy theo các chủ đề nóng khi lựa chọn phim truyền hình, mà cân nhắc nhiều hơn đến giá trị lâu dài của tác phẩm và danh tiếng trong lòng khán giả. Mặt khác, bản thân cô ấy hiếm khi vướng vào những tranh cãi tiêu cực và luôn giữ được hình ảnh lành mạnh và tích cực. Đây là một lợi thế cho CCTV và các đài truyền hình vệ tinh. Nói thẳng ra, việc được CCTV ưu ái không dựa trên sự nổi tiếng hay may mắn, mà dựa trên năng lực làm việc và danh tiếng cá nhân. Nhìn vào môi trường ngành công nghiệp, sự cạnh tranh trong phim truyền hình trong nước rất khốc liệt với rất nhiều diễn viên nổi tiếng. Các nền tảng truyền thông chính thống ngày càng ưu tiên những lựa chọn đáng tin cậy. Cho dù lượng người xem có cao đến đâu, nếu kịch bản dở và chất lượng phát sóng kém, khán giả vẫn sẽ không mua. Ngược lại, những nền tảng như của Đàm Tùng Vận lại được hưởng lợi từ sự kết hợp giữa kịch bản hay, phê diễn cuốn hút và nền tảng phát sóng thành công. Đây chính là bí quyết để duy trì sự nổi tiếng và thành công ổn định trên truyền hình. Xét cho cùng, cái gọi là may mắn trên truyền hình
là kết quả của khả năng tổng thể và những lựa chọn nghề nghiệp của một diễn viên. Đàm Tùng Vận không trở thành hiện tượng chỉ sau một đêm, nhưng mỗi bước đi của cô đều vững chắc. Khi nhắc đến những nữ diễn viên có sức hút khán giả nhất trong các bộ phim truyền hình những năm gần đây, Đàm Tùng Vận hầu như luôn nằm trong danh sách. Cô không sở hữu vẻ ngoài quá sắc sảo nhưng luôn biết cách thổi hồn vào nhân vật bằng diễn xuất tự nhiên, không cầu kỳ. Từ phim cổ trang, phim hiện đại đến phim công sở và phim gia đình, khả năng diễn xuất của cô rất đa dạng, dẫn đến những đánh giá trái chiều về các tác phẩm của mình. Một số được khen ngợi và xem đi xem lại nhiều lần, trong khi những tác phẩm khác lại gây cảm giác nhàm chán vì diễn xuất dập khuôn. Lần này, bắt đầu với bộ phim truyền hình gần đây được bàn luận nhiều nhất của cô, Sao Seo Sao, chúng ta sẽ cùng xem xét 8 tác phẩm tiêu biểu nhất của Đàm Tùng Vận để xem tác phẩm nào thực sự đáng xem và tác phẩm nào nên được xem xét một cách nghiêm túc. 1. Sao Seo Sao, bối cảnh hào nhoáng, nhưng lại gây cảm giác nhàm chán vì diễn xuất dập khuôn. Sao Seo Sao tập trung vào tình yêu luân hồi và xung đột chủng tộc. Câu chuyện bắt đầu từ 100 năm trước với việc lãnh chúa Hong Ngai của tộc Linh bị người yêu phản bội và giết chết. Một thế kỷ sau, anh bất ngờ tỉnh dậy và gặp một người phụ nữ tên Seo, người có ngoại hình giống hệt người yêu cũ nhưng tính cách hoàn toàn khác. Đàm Tùng Vận đóng hai vai trong phim, Xiao Yao hoạt bát và thẳng thắn, và công chúa Ninh An, người mang trọng trách gánh vác sứ mệnh gia đình và đất nước. Diễn xuất của cô đa chiều và rõ ràng khiến cô trở thành nhân vật nổi bật nhất trong toàn bộ phim. Tuy nhiên, về cấu trúc cốt truyện, Sao Xiao Yao Sao vẫn còn gặp khó khăn trong việc thoát khỏi công thức quen thuộc của phim truyền hình, giả tưởng như một nhân vật quyền năng bị phong ấn, những hiểu lầm từ kiếp trước và một mối tình định mệnh. Cộng thêm chất lượng sản xuất tầm thường, bộ phim không tránh khỏi gợi nhớ đến những tác phẩm trước đây. Ngay cả với sự xuất hiện của Triệu Lệ Diêm trong tập đầu tiên tạo nên sự chú ý, sự hào hứng cũng chỉ tồn tại trong thời gian ngắn, trở thành một tác phẩm tiêu biểu cho xem được nhưng không đáng xem lại. 2. Sao Su Jin Gen Jia Sao có quy mô hoành tráng, nhưng thất bại do nhịp độ và sự phát triển cảm xúc. Sao Su Jin Gen Jia Sao lấy bối cảnh văn hóa gấm thuộc thời nhà Đường. Đàm Tùng Vận vào vai Ji Nha Hinh, con gái của một chủ xưởng nhuộm. Từ việc bảo vệ nghề thủ công gia đình đến việc quảng bá gấm thục trên con đường tơ lụa, đây là một câu chuyện trưởng thành điển hình dành cho một nữ chính mạnh mẽ. Bộ phim ban đầu được kỳ vọng rất cao, nhưng thật không may, cốt truyện diễn tiến khá tẻ nhạt, sự phát triển cảm xúc quá bảo thủ, và cảnh đám cưới cuối cùng với không có tương tác thân mật nào đã trực tiếp gây ra sự không hài lòng của người xem. Ngay cả với chủ đề độc đáo và ý nghĩa văn hóa rõ ràng, nhiều cư dân mạng nhận xét rằng nó không để lại nhiều dư vị cảm xúc. Điều này đương nhiên đã cản trở sự đón nhận tích cực của nó. 3. Sao Under the Power Sao tác phẩm tiêu biểu được công nhận rộng rãi là tác phẩm tiêu biểu trường tồn nhất của Đàm Tùng Vận. Sao Under the Power Sao được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của Lindsay Jen Challen vào vai Louis, một cận vệ hoàng gia bề ngoài lạnh lùng nhưng bên trong ấm áp và tàn nhẫn. Trước khi Đàm Tùng Vận hóa thân thành nữ cảnh sát lục môn thông minh và tháo vát Gwen Jingxia, ban đầu, cả hai xung đột vì một vụ án nhưng buộc phải hợp tác khi điều tra vụ mất trộm bạc của chính phủ. Mối quan hệ của họ phát triển từ sự không ưa nhau đến tình cảm dần dần, một mô típ, cặp đôi hay cãi vã, quen thuộc nhưng mới mẻ. Điều đáng nói là Sao Under the Power Sao ban đầu không được đón nhận nồng nhiệt. Không chỉ là một bộ phim web kinh phí thấp mà Jen Challen và Đàm Tùng Vận khi đó chưa được coi là những ngôi sao hàng đầu, và một số cư dân mạng thậm chí còn đặt câu hỏi về sự ăn ý của họ trên màn ảnh. Tuy nhiên, khi cốt truyện tiến triển, những tương tác tự nhiên và mượt mà cùng những thay đổi cảm xúc tinh tế đã trở thành điểm nổi bật lớn nhất của bộ phim, dẫn đến sự thay đổi ngoạn mục về danh tiếng. Ngay cả bây giờ, nó vẫn là một bộ phim được nhiều người xem lại, được coi là bộ phim cổ trang hấp dẫn và bền vững nhất của Đàm Tùng Vận. 4. Sao Kiếm và Gấm Sao, một tác phẩm ổn định về hôn nhân sắp đặt dẫn đến tình yêu. Nếu bạn thích phim cổ trang với nhịp độ ổn định và cảm xúc được xây dựng từ từ, Sao Kiếm và Gấm Sao vẫn là một lựa chọn an toàn cho nhiều người. Đàm Tùng Vận vào vai Luo Si Neng, người vươn lên từ thân thế của một phi tần trở thành một vị tướng quyền lực do Wallace Chung thủ vai. Cuộc hôn nhân của họ dần phát triển từ hôn nhân sắp đặt thành một mối tình chân thành. Bộ phim tránh được sự kịch tính thái quá và tập trung vào dòng chảy chậm rãi, ổn định, mang đến những khoảnh khắc ngọt ngào và những giây phút căng thẳng đầy trí tuệ và chiến lược. Một tác phẩm phù hợp để xem thư giãn và xem lại nhiều lần. 5. Sao Tiến Lên Sao, bộ phim hồi phục cuộc sống được xem lại nhiều nhất. Nếu phải chọn một tác phẩm tiêu biểu được xem lại nhiều nhất của Đàm Tùng Vận, Sao Tiến Lên Sao gần như chắc chắn sẽ là câu trả lời. Nhân vật Ly Chiên Chiên của cô sử dụng sự dịu dàng và kiên cường để hàn gắn một gia đình không cùng huyết thống, cho phép người xem thấy được những dấu vết còn lại từ gia đình gốc và khả năng hàn gắn giữa những tiếng cười và nước mắt. Bộ phim này không dựa vào những câu chuyện tình lãng mạn ngọt ngào để chinh phục khán giả, thay vào đó,
Nó từ từ xây dựng chiều sâu cảm xúc thông qua những chi tiết đời thường, giúp Đàm Tùng Vận nhận được đề cử nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại giải thưởng Magnolia, một cột mốc quan trọng trong sự nghiệp diễn xuất của cô. 6. Sao em đẹp hơn sao? Một bộ phim tâm lý xã hội thực tế với hai nhân vật mạnh mẽ trong thời đại tràn ngập các bộ phim cổ trang. Sao em đẹp hơn sao đã thành công vượt qua sự cạnh tranh bằng cách tập trung vào tinh thần khởi nghiệp và môi trường làm việc. Trong phim, Đàm Tùng Vận vào vai Di Sinh, người chuyển từ một nhân viên văn phòng ổn định sang một doanh nhân, trải qua những khó khăn, áp lực tài chính và sự tự nghi ngờ. Sự trưởng thành của nhân vật rất rõ ràng và thực tế. Sự kết hợp của cô với Hứa Khải, một người, hai chữ A, người vừa thành đạt vừa độc lập, khiến chuyện tình của họ không chỉ là một tuyến truyện phụ, nó được xây dựng trên sức mạnh và giá trị tương hỗ, khiến nó đặc biệt hấp dẫn đối với những người làm việc chuyên nghiệp. 7. Sao Đường về nhà sao? Một bộ phim tình cảm chất lượng cao nhưng dựa nhiều vào phản ứng hóa học giữa hai diễn viên chính. Sao Con Đường về nhà sao mang đến một cách tiếp cận trưởng thành hơn cho chuyện tình cảm, kể về câu chuyện tái ngộ của một người yêu cũ sau nhiều năm xa cách. Mặc dù chất lượng sản xuất và không khí phim rất xuất sắc, nhưng việc thể hiện cảm xúc khá dè dặt có thể khiến một số khán giả cảm thấy thiếu đi sự cuốn hút. Bộ phim này có nhịp độ rất nhanh, những người thích cảm xúc tinh tế sẽ thích nó, ngược lại, họ có thể thấy nhịp độ hơi chậm. 8. Sao Xin Hãy Gọi Em Là Giám Đốc sao? Câu chuyện về sự phát triển sự nghiệp hoàn chỉnh nhất cho đến nay, là vai chính đầu tiên của Đàm Tùng Vận trong một bộ phim về môi trường công sở. Điểm nổi bật nhất của Sao Xin Hãy Gọi Em Là Giám Đốc sao là sự phát triển nhân vật rõ ràng. Từ thư ký đến giám đốc đầu tư, những thay đổi tâm lý của nhân vật ở mỗi giai đoạn đều được thể hiện rất chắc chắn. Mối quan hệ giữa cô và Lâm Canh Tân cũng khác biệt so với hình tượng CEO độc đoán truyền thống, nghiêng về mối quan hệ đối tác cùng nhau đạt được thành công. Phim của cô ấy dễ xem, không quá nhiều chiêu trò hào nhoáng. Chúng tập trung nhiều hơn vào diễn xuất chắc chắn và sự phát triển nhân vật. Đó là lý do tại sao cô ấy trở thành nữ diễn viên mà CCTV8 thường xuyên đặt cược. Bạn nghĩ sao về tiềm năng phim truyền hình của Đàm Tùng Vận? Liệu đó là do tài năng của cô ấy, hay là do sự ưu ái từ phía nhà đài? Bạn thích bộ phim nào của cô ấy nhất? Hãy thoải mái để lại bình luận và chia sẻ suy nghĩ của bạn.